about those eyes. All the wrinkles, all the lines, I can see right through everything that they've been through. And I'm just gonna stay right here and let the world disappear as I look at you. What a precious few blue eyes, shining so bright. Heavy conversations in the middle of the night. Giữ chân nhà anh đem flash trên tay quý vị nha. Rất tuyệt vời. Dù cho trái đất có vỡ đôi, anh vẫn đứng nơi đây thôi, vẫn mãi thôi để con tim anh cất lời. I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear. Lau khô dần nước mắt, gạt hết đi lòng rối bời, để anh được thấy em luôn mỉm cười. Và hãy luôn siết chặt tay nhé, mà khó khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gì cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. Our own miracle in the making. Until this world stops turning, I'll still be here waiting. I'm waiting to make that vow. Everybody, I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. Cần mình cùng bên nhau, bao gian nan sẽ quá mau. Anh sẽ mãi luôn che chở em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. Everybody, sing along, let's go. Love you, everybody. Till the day I die, I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something bad, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. We're shining like a diamond, just look at us now. I wanna hear you say I do. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Dạng nhạc sắp sân, không khí tăng hôn linh đình. Ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tinh bởi bên. Nhậu sáng đêm, rủ 5 lít bia, 50 lon. Động phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nay thành xuôi. Thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn, không là tiêu. Anh em chi cốt, đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, em đón em về khách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Anh hôm nay xuống trời, anh hôm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay đến ngày mùng hai có ai đi nhìn mà em ngờ đâu ánh mắt trâu cá quan nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình cô đã muốn. Thank you.
nồng nhiệt chào mừng chào đón toàn thể các vị khách quý, khách mời hiện diện đông đủ tại nơi đây để cùng nhau tham dự và chúc mừng buổi lễ vô vi mừng hạnh phúc trăm năm của cô dâu Hờ Robin Nia sánh dựng với chủ đề Trần Xuân Danh tổ chức ngày hôm nay. Lời nói đầu tiên cho phép Johan xin được thay mặt cho hai bên gia đình, đặc biệt là cô dâu, chú rể, xin được gửi đến quý vị một lời kính chúc sức khỏe, lời chào thân thương, trân trọng và nồng nhiệt nhất. Và kính thưa quý vị thân mến, hạnh phúc có thể nói là ước vọng, là ước mơ của mỗi con người. Bất kỳ ai sinh ra trên cuộc sống này đều có quyền được mưu cầu hạnh phúc. Và theo quan điểm của người xưa thì hạnh phúc chính là những dòng chảy lớn chạy về những cảnh sông nhỏ, tượng trưng cho tình yêu, sức khỏe, tiền tài, công danh, sự nghiệp. Khởi nguồn của những dòng chảy lớn luôn bắt đầu từ những dãy núi cao, còn khởi nguồn của hạnh phúc luôn bắt đầu từ tổ ấm gia đình. Và thưa quý vị thân mến, trải qua một khoảng thời gian tìm hiểu và yêu thương nhau thì ngày hôm nay tất cả quý vị cùng có mặt tại đây để cùng nhau chứng kiến những phút giây vô cùng thiêng liêng và cao quý. Đó chính là khoảnh khắc mà cô dâu chú rể chính thức nên duyên vợ chồng. Thì ngay bây giờ cũng để chúng ta phải chờ đợi lâu hơn nữa, hoa đến thi thì hoa phải nở, đó các người đâu phải sang song, đó tới duyên em cưới chồng. Thế là cho ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng tuyên bố buổi lễ vô vi mừng hạnh phúc trăm năm của cô dâu Hờ Robin Nia sáng dựng với chủ đề Trần Xuân Danh được chính thức bắt đầu. Và thưa quý vị thân mến, trăm hoa thì luôn là một giờ, cũng bằng một phút đợi chờ để đâu. Thì ngay bây giờ, xin mời quý vị quan khách của chúng ta cùng hướng lên sân khấu để cùng chào đón đôi tân lang và tân gia nhân đẹp người nhất, chạm người nhất, hạnh phúc nhất ngay hôm nay. Trân trọng kính mời cô dâu và chú rể. Một ngày xem sinh, một ngày chắc mắt ở chiếc trang cặp yên đẹp bồn. Giang quân ngại tan, giang tàm ngại tạp. Một hớt mắt hơn nay để bồ dớt, lại khóc xem sinh, để cây tạm hồng lệ ra. Một ngày gặp yên đẹp bồn trẻ á, bộ như ba, biên tà bị tạp. Đã nơi âm nơi tương tư thảo, biên nị bảo tiệt bồ, bồ dớt. Ít đoàn biện này, đơn bộ, một đơn thay, bàn cây, một xàm nệ thi. Và xin chân học kính mời cô dâu và chú rể. Và kính thưa quý vị thân mến, trên sân khấu ngày hôm nay với một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu hạnh phúc lứa đôi, hạnh phúc vợ chồng, thì chúng tôi muốn rằng cô dâu chú rể của chúng ta xin mời hai em hãy cùng xóa đi những gương mặt căng thẳng của mình và hãy cùng hé một nụ cười thật tươi và thật dài và hãy cùng cúi chào nó bắt tới toàn thể các vị quan khách của chúng ta có mặt trong hội trường ngày hôm nay ạ. Với một lời chào bắt đầu. Và xin chào phó đại tân lân để chúc mừng người không biến mình ơi. Vâng, rất tuyệt vời. Kính thưa quan viên hai họ, kính thưa tất cả quý vị, dựng vợ gã chồng cho con cái là trách nhiệm và bổn phận, nhưng cũng là niềm vui, niềm hạnh phúc của các bậc làm cha, làm mẹ. Và ngày hôm nay sẽ thật sự ý nghĩa và thiêng liêng khi có được sự chứng kiến và dìu dắt của các đấng sinh thành. Thì ngay bây giờ, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời thành phần chủ hôn hai họ. Về phía họ nhà cái, xin trân trọng kính mời ông Ma Tuất và bà Mỹ Tuất đến từ địa chỉ ở Bốn Yam Tá, xã Yam Bốc, huyện Chư Quynh với nhiều chủ hôn họ nhà cái của chúng tôi lên ra mắt quý vị. Xin trân trọng và kính mời. Và xin quý vị quan khách của chúng ta hãy cùng chào đón chủ hôn họ nhà cái của chúng tôi với một tràng pháo tay rất lớn để cùng quý vị ơi. Với phía học nhà trai, chúng tôi cũng được xin phép giới thiệu và rất trọng kính mời. Rất trọng kính mời ông Trần Xuân Giá và bà Nguyễn Thị Xuân
đến địa chỉ thôn Hòa Thắng, xã Hòa Đông, huyện Crong Bách, tỉnh Đắk Lắk, với dân chủ hơn hoặc nhà trai của chúng tôi lên ra mắt quý vị. Và xin chào một đợt lớn từ cung kính vị ơi. Bóng lại hợp mát, tôi thích nhận được bài đề bình luận của biên. Sông đông đúng đắc, mừng lại lâu, ngày tôi tặng đề gà đợi lãnh sẽ xin này. Tỏ lên đề cân năng cư chữ, đội gà cân năng cờ lúc, đùa hắc quân sang, ấp cân năng nốt cơ biệt họa vàng vương. Sẽ tới đây có lông câu cờ của Vĩnh Lan, sắp hữu cờ cổ sang, hợp mát có lông câu cờ biệt Mà Rốt, đi với tình đồn lần này. Và tiếp theo chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Amarok đại diện cho gia đình họ nhà gái, họ nhà trai của chúng tôi có những lời phát biểu để cảm ơn đến tất cả quý vị quan khách của chúng ta có mặt trong hội trường ngày hôm nay. Sắp tới đây là chàng đỏ mực, một lao đen sọc hụt, cờ gọn sang, sắp đất cửa thích trang, gặp kỳ lục bồn rây, hốc mắt cậu lông cầu cờ biệt Amarok, mong quay bị lao đây, chứ chàng đây sẽ rằng đột mực. Vâng, đầu tiên tôi xin cảm ơn bên họ nhà trai đã giữ buổi tiết vô quy của cháu ngày hôm nay. Xin cảm ơn bên họ nhà trai. Sau đây tôi xin nói một tiếng của mẹ đẻ của mình là tiếng ED. Xin có lúc cung viết khóa vang thuôn một cái cây tay nia rồi nay rồi ác cờ tòa cho môn này màu lại bị quân cả xa giao lại chắc cơ bốn sang đây tùy trú vì lọ mà ea đô tùy trú vì quốc hôm nay về này sân bay có lòng bao kèm là chắc lô ô mày bị đi là chắc cái ít xoay sân này mà cái nào sẽ xì xì rồi này sân có bị đi là chắc cái chạm cho nên và thưa quý vị thân mến bao nhiêu lời nói chân thành những lời cảm ơn gia đình gửi trao xin được cảm ơn đến những lời phát biểu rất là chân tình đến từ đại diện họ nhà cái của tôi của chúng tôi và người trai của chúng tôi vươn lên tới và thưa quý vị quan khách của chúng ta. Và thì ngay bây giờ xin trân trọng kính mời cô dâu chú rể của chúng ta, xin mời hai em hãy cùng đến với nghi thức đầu tiên, nghi thức mà cô dâu chú rể của chúng ta hãy cùng nhau cắt bánh kem vô quy của mình để cùng nhau chỉ ngọt sẻ vui. Xin trân trọng kính mời chú rể cô dâu. Và quý vị quan khách của chúng ta đã và đang được chứng kiến một tình yêu trọn vẹn, một tình yêu hạnh phúc lớn đời, hạnh phúc vợ chồng. Sẽ có tình yêu ngày hôm nay, cô dâu chú rể của chúng ta hãy trong tay và vai kể vai cùng nhau cắt bánh kem để cùng nhau sẻ chia những điều tuyệt vời nhất trong cuộc đời. Thì tiếp đến, xin mời cô dâu chú rể của chúng ta hãy cùng đến với nghi thức thứ hai. Đó chính là nghi thức mà cô dâu chú rể của chúng ta sẽ cùng nhau khui lý điệu sông banh của mình. Xin trân trọng kính mời cô dâu chú rể, xin mời hai em tay trong tay cùng nhau gấp đây ly sông banh của mình. Nào hãy cùng hòa chung nhịp đếm cùng với MC để không kính đi ơi. 1, 2, 3. Đúng rồi, nữa xin được chúc cho cô dâu chú rể chúc cho hai em trăm năm tình duyên mãn, bắt đầu nhớ phù thề. Thì ngay bây giờ xin mời cô dâu và chú rể của chúng ta, xin mời hai em hãy cùng bưng hai ly lên và để sang mời thân thiết thân mẫu của cô dâu trước tiên. Xin mời chú rể mời ba và cô dâu mời mẹ. Cảm ơn mẹ rất là nhiều. Thì ngay bây giờ xin mời chú rể cùng bưng một ly ạ. Và kính mời đại diện là gia đình họ nhà gái của chúng ta. Và tiếp đến, thưa quý vị, để tỏ lòng yêu kính biết ơn sâu sắc đến với những người cha người mẹ thân yêu của chúng ta và tình nghe bây giờ, xin mời cô dâu chú rể, xin mời hai em cùng bưng hai ly lên một lần nữa và lẽ sẽ mời thân thiết thân mẫu của
chủ đề chúng ta. Xin mời. À, xin được thay lời cho cô dâu và chú rể, con cảm ơn ba và con cảm ơn mẹ. À, vòng tay xem xin được vòng tay chặt tay. À, thì ngay bây giờ xin mời cô dâu chú rể của chúng ta cùng đứng phía dưới sân khấu và hãy cùng chéo tay cho nhau uống chiếc ly ra bơi. Và xin mời quý vị quan khách của chúng ta ở dưới bàn tiệc hãy cùng hòa chung nhịp đến cùng với MC Johanna. Và cô dâu chú rể của chúng ta đã sẵn sàng chưa ạ? Nào, hãy cùng hòa chung nhịp đến quý vị ơi. 1, 2, 3. Xin được chúc cho cô dâu chú rể trong năm mình viên mãn bằng đồng nghĩa phù thể. Và thì ngay bây giờ xin được lòng kính mời hai bên gia đình của chúng ta cùng siết chặt lại bên nhau để cùng yêu với nhau để nghĩ thông ra. Dễ đến gia đình của chúng ta ngày vui ngày hôm nay ngày càng keo sơn thật chặt và bên chặt hơn nữa. Chúc cho cô dâu chú rể trong năm mãi mãi hạnh phúc. Xin mời. Rồi, rất tuyệt vời. À, xin mời hai bên gia đình của chúng ta cùng lại thế giới và thế giới của mình. Và thưa quý vị thân mến, với ngày vui ngày hôm nay thì thân thiết thân mẫu của cô dâu sẽ có món quà đặc biệt để ghi tặng cho những người con yêu quý yêu dấu của mình. Và xin trân trọng gửi phần quà đến từ người cha mẹ của cô dâu ạ. Với một phần quà rất là ý nghĩa cùng chúc ngay hai con ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin mời. Vì lo về sống hữu cơ, anh chạy tầm nị ra Ít, họ bia huyết này. Là chắc cỡ mỹ, là chắc cỡ mà. Họ mới cỡ mỹ mà làm người tiếp. Anh đọc sẽ phương bà. Anh đọc sẽ phương cơ bán. Một bác này sợ bà xem lấy. Là nào, là nào. Là chắc cỡ phúc mỹ phúc mà. Lụi tỉ mỉ. Phổ tung bắc cái niêm chiêm rô. Tung quen đây phương bệnh quỳ lệ chèm lòng. À, lấy tất cả mình mau một lời chắc bác lâu cầu mình ra đây sẵn sàng đất phương bố cái gặp này. À, hôm nay còn là hướng ta cỡ nhộn dạy mai đây mình gặp cặp yên là lời hước bác từ lời khắp chân sinh từ tòa chuộng mộng rau từ tất cả mau phân qua nâng trong đúng dương tình lộn đường này lúc đó cỡ gặp điều đây mình gặp cặp yên đi bệnh thịt lộn đường này sẽ nhờ bà bây giá phân qua này mau hướng ta cỡ chiếc trang điều đây sẽ xin này. Hướng ta cỡ dòng đẹp mai đây mình gặp cặp yến từ tận đây một phần qua để chẳng đúng giờ đến cỡ gọi chỗ mộng rau sức tên này mà yếm thứ cỡ chứ chẳng gặp kỷ niệm một trái mình gặp cặp yến đi bẹt tiêu cực lần này sang đến ba bẫy giá phần quà đẹp màu hướng ta cỡ chứ chẳng gặp yếm một đêm sẽ dẫn góc lấy hợp mặt. Gặp như thế hay còn là một quà mà à trên ảnh rồi à bốc lên xem trên em bốc lên hút mắt à thì thưa quý vị thân mến như vậy là chương trình làm lễ trên sân khấu ngày hôm nay và cũng như chương trình tặng quà để cùng chúc mừng cho cô dâu và chú rể thì cũng đã xong. À thì ngay bây giờ xin mời cô dâu chú rể của chúng ta xin mời hai em hãy cùng xuống phía dưới bàn tiệc và dành những lời chúc với tất cả quý vị quan khách của chúng ta. À, xin mời cô dâu và chú rể. Rồi sang lên
không đi qua cầu. Qua sông vui sông lẻ, biết mong cầu qua đi. Một xuân đang về, khói thuốc, khói thuốc mơn quân hay ly cà phê, tiếng hát, tiếng hát cao nguyên như ngàn xưa một về. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đời không bao giờ phai. Ở nơi ấy tôi đã thấy trên ngọn núi cao có hai người, chỉ có hai người yêu nhau. Họ đã sống không mùa đông, không mùa nắng mưa, có một mùa, chỉ có một mùa yêu nhau. Ở nơi ấy ta chơi chán nhận nhớ vách đồi, một mái tranh nghèo, một nhà sàn yên vui. Ở nơi ấy họ đã sống cuộc chết yên bình, ai nghèo cũng có cái đàn trái. Khi chung lên và trời dây tàn đã tâm thần we'll be right back.
lần chân mình cảm ơn. Thank you.
Cứ sợ mình lại quật nhau thôi.
Chưa từ lòng ước ơi.
rằng anh yêu em nhiều không? Anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Gặp nhau chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ trong anh bây giờ.